Phiền ai đó ghé đây mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về có những tấm lòng cay, không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim, tự tin lúc không giờ. Ngày xưa, dối trá và sự thật cùng nhau đi tắm bên hồ. Tắm xong, dối trá khoác áo của sự thật bỏ đi. Sự thật không tìm thấy áo của mình, nhưng cũng nhất định không chịu mặc đồ của dối trá. Kể từ đấy, người ta chỉ nhìn thấy dối trá khoác một tấm áo chân thật, mà không thể chấp nhận một sự thật trần trụi. Em cảm ơn anh. Em biết là lịch của anh bận, lâu lâu phải chạy từ Cần Thơ chạy lên thành phố để lo cho cái chuyện kinh doanh. Sau đó là phải tiếp tục viết sách nè, sản xuất ra phim điện ảnh nè, rồi phim sitcom, web drama, đủ thứ hết mà vẫn dành thời gian qua đây nữa. Cảm ơn anh. Không có gì, thật ra thì Trinh là một trong số những cái người mà anh rất là quý kể từ những ngày anh mới lên Hồ Chí Minh tới bây giờ. Thì thật ra bạn bè của anh trong showbiz và những cái người làm nghệ thuật không có nhiều, và Trinh là một trong số rất là ít ỏi những người bạn mà anh có ở đây. Mà thường tại sao anh lại nói mình là cái người ít bạn vậy? Là anh không chơi với ai hay là không ai chơi với mình? Cơ bản là bởi vì anh không có nhiều thời gian để vun vén cho cái tình bạn của mình, cho nên là anh ít giao tiếp với mọi người, anh ít gặp gỡ mọi người, cho nên là số lượng người mà anh gặp và anh có thể kết bạn được nó không nhiều. Dạ, mà cho dù mình có gặp được nhiều bạn, mình cũng không có thời gian gieo hạt để mà trồng cây, nên thôi mình giữ mối quan hệ sơ giao. Nếu mà gọi người ta là tri kỷ hay là gọi là bạn thân mà sinh nhật không có mặt, xong rồi người ta buồn, người ta chia tay mình không ra, mình an ủi, đi nhậu kêu không thấy mặt nữa, cái người ta giận mình luôn. Người ta nói vậy mà cũng gọi là bạn. Anh nghĩ vậy cũng đúng. Và anh cũng biết là trong số những cái mối quan hệ của chúng ta hiện nay thì có những người họ chưa từng gặp mặt mình luôn. Họ vẫn chỉ có quan sát mình từ xa thôi, nhưng mà họ mến, họ coi mình như bạn đấy. Để trong lòng của họ mình giống như đang lớn lên cùng. Đó là những người mà anh thấy sau này anh lớn tuổi rồi sẽ nhắn tin cho anh là anh đã từng là thanh xuân của em đấy. Chị đã từng là thanh xuân của em đấy. Có thể là những khán giả đã xem Tiếng Romance hoặc là những dự án của anh ở trên YouTube. Những cái người bé nhỏ đôi khi không có like, không comment, nhưng mà luôn luôn yêu thương và âm thầm theo dõi, và đặc biệt họ để anh vào trong tim của họ vì họ biết những cái sản phẩm nghệ thuật mà anh tạo ra nó có tác động ngược lại trên cái con đường mà họ đi một cách tích cực. Nên họ mở lòng với mình. Thì anh thấy những người bạn như vậy á là người như thế nào? Anh có cần không? Nhiều khi có rất là nhiều những cái người bạn bè hiện giờ của Tiến, hoặc là bạn bè của Tiến hồi cấp 3 hay hồi đại học, hay là thậm chí bạn đồng nghiệp trong cùng cái ngành của Tiến đi, mọi người vẫn đặt cái câu hỏi là tại sao Tiến lại làm nhiều thứ như vậy, tại sao anh lại làm quá nhiều điều rồi lại không tập trung vào một cái chuyện gì cả. Nhiều khi là người ta gọi là mình là hơi bị mênh mang, hơi bị tham lam quá, hoặc là mình làm những cái việc mà đôi khi giai đoạn đầu, ví dụ 4 năm trước, 2 năm trước mình cũng có những dự án, mình cũng có những sản phẩm nhưng mà lại không có thành công, mà tại sao vẫn kiên trì làm những cái điều đó. Thì thật ra như Trinh nói là có những cái con người họ không có comment, họ không có like, họ không có share, họ không có nói chuyện trực tiếp với mình, nhưng mà mình biết có cái sự tồn tại của những người đó, và đó chính là cái nguồn động lực để mình tiếp tục mình làm. Nhất là khi mà mình bị công kích hay là mình có những cái scandal, hoặc là những cái người ta không tin tưởng mình thì những người đó lại xuất hiện. Em thấy lúc đó quý lắm nha. Ấy vậy mà cũng có nhiều người không phải xem mình là bạn không, mà là những nhà tư vấn. Họ tin tưởng, họ nói chắc là nếu mà mình hỏi anh Tiến trả lời, ví dụ người khác trả lời mình chưa chắc sẽ làm, nhưng mà anh Tiến trả lời thì mình tin á. Bởi vậy nên cái sự có mặt của anh Tiến ngày hôm nay để tư vấn cho các bạn quan trọng lắm đó nghe. Em sẽ chọn những câu chuyện phù hợp, bởi vì những cái chuỗi dự án gần đây của anh về chủ đề đam mỹ nè thì nó có một cái ý nghĩa đặc biệt đối với cộng đồng LGBT. Và đối với những cái thông tin về truyền thông đang cổ súy cho cộng đồng LGBT thì anh có quan điểm như thế nào, khi mình cũng là một nhà sản xuất rất là quyết tâm và cũng có những sản phẩm cực kỳ đầu tư về chủ đề này? Như cái câu hỏi của Trinh á, thì thực tế là sau những cái sản phẩm, đặc biệt là những cái video clip mà Tiến đăng lên về LGBT, đặc biệt là cái dự án Tiếng Romance là một cái phim 10 tập về đam mỹ đi,
Thì cứ mỗi một phim thì Tiến rất thường hay lên đọc comment của các bạn, coi các bạn nói cái gì. Thì có người nói về diễn xuất, có người nói về chất lượng phim, có người nói về âm nhạc trong phim, nhưng cũng không có ít người nói về cái chủ đề của cái phim đó là chủ đề đam mỹ. Có người ta lại nói là tại sao lại sản xuất ra những cái phim như thế này, tại sao lại sản xuất ra những cái phim về chủ đề đam mỹ, giống như là cổ súy thanh niên, cổ súy thiếu niên, hay là khuyến khích người ta sống theo cái lối sống lệch lạc hay bệnh hoạn như vậy. Thì thật ra là mình đọc những cái comment đó cũng rất là muốn trả lời, nhưng mà chưa có dịp, bởi vì mình thật ra không có thời gian để mình ngồi trả lời từng cái comment. Và mình cũng không biết là liệu mình trả lời người ta có đọc hay không. Thì như Trinh hỏi đây thì Tiến cũng chỉ muốn nói rằng là cái việc mà mình sản xuất ra những cái phim, những cái dự án về cộng đồng LGBT như vậy là một cái cách, có thể là đối với những người dị tính họ không yêu thích, họ không thích lắm về những cái chủ đề phim đồng tính như thế, nhưng mà Tiến nghĩ rằng là sẽ có những cái người trong thế giới LGBT họ còn chưa có được định hướng rõ ràng cho họ. Đôi khi họ bị cảm thấy mình là một cái gì đó tội lỗi, hay là họ cảm thấy bản thân họ chưa biết định hướng như thế nào, và họ không biết là cái sự tồn tại của họ liệu là có cần thiết và có thật sự đúng đắn ở trên cái cõi đời này hay không. Thì những cái sản phẩm này Tiến chỉ muốn nói rằng là cho dù bạn là ai, bạn như thế nào, thì bạn sinh ra ở trên cái cõi đời này nó cũng là một cái điều đúng đắn cả. Và vấn đề là chúng ta biết mình ở đâu, mình làm cái gì để cho cái cuộc sống mình nó có ý nghĩa mà thôi. Thì cái việc mình làm những cái phim đam mỹ không phải là mình khuyến khích cả xã hội sống theo cái lối sống đam mỹ như thế, mà chỉ rằng là thứ nhất, những cái người dị tính họ có một cái nhìn họ đồng cảm, thiện cảm hơn, bớt kỳ thị hơn đối với cộng đồng LGBT. Và những cái người đồng tính thì họ có thêm cái dũng khí để họ bước tiếp trên cái cuộc đời của họ. Đó là lý do tại sao mà em rất là trân trọng và muốn anh giải quyết tâm sự của một bạn y chang những gì anh nói luôn á. Không phải là mình đang được nhìn nhận là ai, mà là mình có biết mình là ai hay không, và mình có cách hành xử phù hợp và cái tìm được chỗ đứng của mình trong xã hội một cách phù hợp và chính thống và tỏa sáng hay không. Thì có một bạn cực kỳ đang bối rối, và em nghĩ là sự có mặt của anh ngày hôm nay sẽ giúp cho bạn bình tĩnh hơn rất nhiều. Vì những cái lời lẽ mà bạn tả về chính bản thân bạn á, em thấy nó tiêu cực lắm, nó tệ lắm, giống như bạn tự vẽ một bức chân dung xấu xí về mình vậy đó. Nhưng có thể khi mà chúng ta gặp và trò chuyện với bạn thì hoàn toàn sẽ khác. Mình sẽ thấy một người bạn có nhiều cái điểm thú vị khác, nhưng bạn tả về mình thế này nè. Đồng Tháp 0 giờ ngày 10 tháng 4 năm 2020 là bạn viết hồi tháng 4, là cái đợt cách ly đó. Gửi chị Trinh. Không biết khi chị đọc bức thư này thì chương trình của mình có còn phát sóng hay không nữa, tại vì sợ là không tới tay. Nhưng em gửi chị để bộc bạch ra hết bản thân mình. Em thích lúc mà chị chia sẻ, bởi vì em thấy mình trong từng mẫu chuyện. Em là gay chấm cảm, em nghĩ mình như vậy chấm. Em nghĩ mình như vậy. Em nhận thấy mình nhu nhược lắm chị ạ. Chỉ việc yêu và thổ lộ em cũng không dám. Bởi lẽ cái can đảm để nói yêu một người với em có lẽ sẽ không quá khó, nhưng yêu rồi sẽ như thế nào? Em còn chưa dám một lần đủ tự tin nói ra với mọi người tôi là gay. Thì sao đủ sức để yêu một người như thế, rồi làm sao đem lại cho người mình yêu hạnh phúc nhờ? Có thể nào tồn tại một tình yêu mà hai đứa chỉ biết nhau, ra đường nắm tay thôi cũng sợ. Sợ cái chỉ tay, sợ cái liếc nhìn của dư luận, nó khiếp lắm. Ngay cả trong gia đình em còn chưa dám thể hiện, trong khi tiềm thức họ biết em vậy rồi. Nhưng mà vẫn ép em mọi thứ theo đường ray. Có lần ba bảo với em là tao sinh ra mày là con trai, tao không có sinh ra thằng bệnh hoạn, không sinh ra cái kiểu gì như mày. Buồn lắm chị. Có phải một thằng gay như em sinh ra trên đời là sai không chị? Có phải người như em sẽ không tìm được cho mình một hạnh phúc không chị? Hay là như một người trong giới bảo với em là trong cái giới này không có tồn tại tình yêu chung thủy? Chị Trinh ơi, chị nghĩ sao? Phải chăng em, một con người như vậy khi sinh ra là một phiên bản lỗi không hả chị? Anh có bao giờ nghĩ một người nào đó là một phiên bản lỗi hay không anh? Cái điều đầu tiên anh muốn nói thì thực ra là tất cả mọi người chúng ta không có ai sinh ra là sai cả. Chỉ có những người sinh ra và sống sai mà thôi. Cho nên cái vấn đề là một khi mình đã được sinh ra với cái hình hài như thế, với cái đặc tính như thế, thì cái việc mình sai hay đúng nó hoàn toàn phụ thuộc vào cái cách mình lựa chọn cái cuộc đời của mình như thế nào và mình sinh sống ra sao thôi. Như cái bức thư này của bạn thì anh cảm nhận được nó có nhiều cái cảm xúc trong đó lắm, và nó sẽ có rất là nhiều cái vấn đề sẽ cần phải giải quyết. Nếu như mà tư vấn cái bức thư này cho bạn thì anh sẽ cần phải mổ xẻ một số cái vấn đề, một số cái câu hỏi, bởi vì lá thư này không phải chỉ có một câu hỏi trong đó mà thôi. Đây, anh thử cầm xem lại một số những cái câu hỏi mà anh cảm thấy có vấn đề, thì em thấy là bạn tô đậm và có rất nhiều cái câu hỏi tu từ ấy. Có phải như vậy không chị? Em là một người như thế này phải không chị? Và bạn nhớ một số câu gây tổn thương từ gia đình nè.
nhấn mạnh là ta không sinh ra một thằng con trai bệnh hoạn này. Rồi bạn nhớ về cái câu của người trong giới này, là cái người cùng với tâm tư của bạn đã nói là trong cái giới này làm gì có sự chung thủy trong tình yêu. Anh có nghĩ vậy không? Đầu tiên nhất nhé, anh là chú ý nhất tới cái câu là em là gay và em nghĩ mình như vậy. Anh nghĩ với một cái bức thư như thế này thì bạn còn trẻ tuổi thôi. Có nghĩa là bạn ở trong một cái giai đoạn là mới lớn và bắt đầu thấy mình có những cái rung động với người cùng giới rồi. Nhưng mà chính bạn cũng chưa biết chính xác là cái xu hướng giới tính của bạn là như thế nào. Anh nhớ có một lần anh đọc trong cái quyển bách khoa toàn thư của Enkata, nó có nói về cái quá trình trưởng thành của một cái người á, thì nó có một cái giai đoạn mà con người ta mới lớn có một cái giai đoạn gọi là same sex attraction, có nghĩa là sự thu hút bởi người cùng giới. Cái điều này nó sẽ trải qua ở hầu hết tất cả mọi người, cho dù là người dị tính hay là người đồng tính. Nhưng cái vấn đề là nó xảy ra có đủ nhiều và đủ mạnh mẽ để người ta cảm nhận được điều đó hay không. Thí dụ như là mấy cậu trai mới lớn đôi khi cũng sẽ tò mò muốn biết là những cái bạn trai khác cùng tuổi của mình thì cái vùng kính nó như thế nào, rồi cái cơ thể của những bạn đó ra sao. Đó là cái sự tò mò về những cái người cùng giới của mình ở cái độ tuổi mình mới phát triển. Thì có lẽ bạn này sẽ cần thêm một khoảng thời gian, một vài năm nữa để bạn biết chính xác được cái xu hướng giới tính của bạn là như thế nào. Nhưng mà như anh đọc và anh dự đoán thì có thể là khoảng 70-80% cái xu hướng giới tính của bạn sẽ là đồng tính. Và cho dù là bạn đồng tính hay dị tính đi chăng nữa, thì cái việc mà bạn nói rằng là em có phải là một cái phiên bản lỗi khi sinh ra hay không á, thì anh cũng chỉ muốn nhắc lại một cái điều từ đầu anh nói, đó là chúng ta sinh ra không có gì là sai cả. Sai hay đúng là do cách chúng ta lựa chọn chúng ta sống như thế nào thôi. Vậy thì nếu như anh tư vấn cho bạn về cái vấn đề mà bạn nói ra ở trong cái lá thư này, thì anh nghĩ là có hai cái vấn đề là mình cần phải mổ xẻ. Thứ nhất là bạn sẽ phải giải quyết cái vấn đề của bạn với xã hội và với gia đình như thế nào để bạn tìm được một cái lối thoát cho cái xu hướng giới tính của bạn. Và cái câu hỏi thứ hai đó là liệu rằng là trong cái giới LGBT hay là cộng đồng người đồng tính, cộng đồng gay thì có cái sự thủy chung hay không. Thì anh nghĩ là trong cái ngày hôm nay anh sẽ chia sẻ với Trinh cũng như là giúp bạn giải quyết được hai cái vấn đề lớn trong cái lá thư này của bạn. Đầu tiên nhất là về cái vấn đề gia đình, người thân á, thì anh nghĩ là mình sẽ cần phải nhìn nhận cái điều này trên cái quan điểm và cái vị trí của bố mẹ đi. Mình nói ví dụ quan trọng nhất của người thân chính là bố mẹ của mình. Thì mình sẽ cần phải nhìn nhận và phân tích cái vấn đề này trên cái khía cạnh là mình đứng ở quan điểm của bố mẹ mình như thế nào. Và chỉ khi mình hiểu được rằng là tại sao bố mẹ mình lại có cái hành xử và cái suy nghĩ như vậy thì mình mới sẽ có cái giải pháp cho cái vấn đề đó. Vậy thì cái việc mà bố mẹ không chấp nhận con mình là một cái người đồng tính á, nó có thể do những cái nguyên nhân nào? Cái nguyên nhân đầu tiên, cơ bản nhất, đó là bố mẹ sẽ có lo sợ rằng là con mình chưa có đủ lớn, chưa có đủ trưởng thành, và con mình thật sự không phải là cái người như vậy, nhưng do môi trường, do xã hội, do bạn bè lây cái bệnh này cho nó. Đó là một cái mà anh nghĩ là cũng tương đối phổ biến và tương đối cơ bản. Thì quan trọng hơn nữa là gì? Bố mẹ sợ rằng là đi theo cái con đường đồng tính này, con mình nó sẽ không có hạnh phúc. Nó xuất phát từ cái tình yêu thương vô bờ bến của bố và mẹ dành cho con thôi. Nhưng mà cái vấn đề là mỗi một ông bố, mỗi một bà mẹ với một cái đặc tính cách khác nhau, họ sẽ có cách thể hiện cái sự không đồng tình đó của mình với con như thế nào. Có khi là đôi khi cái ông bố này cái tính cách quá cương trực, quá mạnh mẽ, cho nên là cái cách ông bố dùng lời nói với người con trai của mình vô tình làm bạn ấy tổn thương. Nhưng mà bạn ấy phải nhận ra được một cái điều rằng là bố mình cũng thương mình lắm. Vậy thì nếu như mà cái xuất phát điểm của cái vấn đề nằm ở cái nguyên nhân rằng là bố mẹ sợ rằng là mình không phải là người như vậy và mình bị lây bệnh từ cộng đồng hay lây bệnh từ những bạn bè bệnh hoạn như thế, và bố mẹ sợ rằng là đi theo cái con đường đồng tính thì mình sẽ không có hạnh phúc, thì trong trường hợp đó bạn sẽ cần phải giải quyết cái vấn đề này theo cái hướng rằng là bạn phải sống độc lập hơn, bạn phải sống hạnh phúc vui vẻ hơn, và bạn phải chứng minh được cho bố mẹ bạn thấy rằng là bạn là một cái người trưởng thành có đầy đủ năng lực để tự lo cho bản thân của mình. Thực tế thì có rất là nhiều người bây giờ mình thấy là trong cái cộng đồng LGBT này họ cũng đang sống rất là hạnh phúc với cái tình yêu của họ, và thậm chí là họ cũng rất thành đạt nữa. Nhiều khi trong giới nghệ sĩ của mình hay là thậm chí ở ngoài, người ta thường nói là ôi tại sao mấy bạn trong LGBT lại giỏi thế, là thành công thế. Những người có thành công vượt bậc thì họ lại thường là nằm trong cộng đồng LGBT. Kiệt xuất. Người ta lại nghĩ rằng là chắc là có tật có tài. Người ta nghĩ rằng là cái việc bạn là LGBT nó là một cái tật, và khi ông trời cho bạn cái tật đó thì ông trời sẽ bù đắp cho bạn bằng một cái tài năng khác. Thật ra không phải như vậy. Thật ra cái xu hướng giới tính nó không phải là cái tật, nó là một cái điều rất bình thường. Nhưng tại sao những cái người thành công và là kiệt xuất như vậy lại
thường chúng ta lại thấy là những người trong cộng đồng LGBT, bởi vì họ phải nỗ lực gấp đôi, gấp 3, gấp 5, gấp 10 lần bình thường để họ tự khẳng định cái vị trí của họ và để họ tìm được cái hạnh phúc cho họ. Bởi vì trong cái xã hội này, ở cái thời điểm hiện tại, người ta còn những cái ánh nhìn chưa tốt về cộng đồng LGBT. Và nếu những người có xuất phát điểm là người thuộc cộng đồng LGBT này, nghĩa là xuất phát điểm của họ khó khăn hơn rất nhiều. Cho nên họ muốn vươn tới cái hạnh phúc, bắt buộc họ phải nỗ lực nhiều hơn người khác. Và cái điều này lý giải cho người ta thấy được rằng là tại sao cộng đồng LGBT lại có những cái người tài năng kiệt xuất. Không phải bởi vì họ bẩm sinh, họ sinh ra đã có cái tài năng để bù đắp cho cái vấn đề xu hướng giới tính của họ, mà bởi vì họ phải rất là cố gắng. Và như mọi người thấy thì hầu hết những người đó hiện giờ đều có những cái cuộc sống rất là hạnh phúc. Bởi vì sao? Họ chứng minh được với người thân, họ chứng minh được với bố mẹ họ rằng là cho dù xu hướng giới tính của họ là như thế nào, họ vẫn đầy đủ năng lực để tự kiếm tiền, để tự thành công, để tự thành đạt, để tự tìm được cái sự kính trọng, nể phục từ người trong xã hội. Và đặc biệt là họ vẫn có thể là yêu thương bố mẹ của họ và chăm sóc lo lắng cho gia đình. Vậy thì nếu như cái vấn đề của bố mẹ nằm ở chỗ rằng là lo lắng con mình còn non nớt quá, dễ bị dụ, lo lắng con mình rằng là nó sẽ không có được hạnh phúc khi mà nó chọn đi theo một cái con đường khác với người bình thường, thì cái lo lắng đó sẽ được giải quyết khi mà chúng ta trưởng thành hơn, chúng ta độc lập hơn, chúng ta thành công hơn. Và để làm được cái điều này thì bắt buộc chúng ta sẽ phải nỗ lực nhiều hơn. Thay vì là chúng ta cứ buồn bã, chúng ta cứ tự trách bản thân rằng là mình không là cái gì cả, mình là một cái sự sai lầm, mình phải sống như thế nào đây? Thì thay vì dành thời gian để buồn bã, để ủ rũ, để không biết phải làm sao, thì mình phải ngay bây giờ mình phải bắt đầu, mình phải thật sự nỗ lực. Mặc dù là xuất phát điểm của mình như thế, mình sẽ có nhiều khó khăn hơn những người bình thường, nhưng mà tất nhiên khi chúng ta làm được cái điều mà khiến cho bố mẹ chúng ta nở mặt nở mày và tự hào và tin tưởng rằng là con mình có thể tự lo cho nó một cái cuộc sống hạnh phúc được, thì chắc chắn là bố mẹ sẽ không có còn phải quá nhiều cái sự ràng buộc, quá nhiều cái sự phản đối với cuộc sống của mình nữa. Nhiều khi bạn sẽ nghĩ là ôi tại sao tôi sinh ra thuộc cộng đồng LGBT tôi lại phải vất vả, tôi lại phải cố gắng hơn người ta như vậy, liệu có bất công với tôi không? Thật ra không, bởi vì kể cả trong những người dị tính, có những người sinh ra họ rất là nghèo, và chính vì cái nghèo của họ, họ phải cố gắng để họ kiếm tiền và họ làm giàu lên. Có những người sinh ra với những cái dị tật thật sự, ví dụ như là khiếm khuyết cơ thể nè, thì họ vẫn sẽ phải nỗ lực và vẫn phải tìm một cái cuộc sống hạnh phúc. Cho nên thật ra cho dù bạn là LGBT, bạn là người đồng tính, bạn là người dị tính, hay là một cái người như thế nào đi chăng nữa, thì cái việc bạn có một cái xuất phát điểm khó khăn, nó chưa hẳn là một cái điều bất lợi, mà nó sẽ là một cái động lực để bạn phải không ngừng phấn đấu, và trong tương lai bạn sẽ có thể thành công hơn. Đó là cái điều thứ nhất. Nếu như cái nguyên nhân thứ hai mà anh nghĩ rằng là bố mẹ không đồng tình với việc con của mình bị đồng tính như thế, thì nó còn một cái nguyên nhân nữa, đó là bố mẹ bị áp lực và bị sĩ diện với cái môi trường sống xung quanh của bố mẹ. Có thể là anh thấy rất là nhiều trường hợp rằng là khi mà con cái trong nhà come out, có những cái gia đình thì bố mẹ họ đồng thuận với cái chuyện come out của con cái và chấp nhận cái người bạn đồng tính của con mình. Nhưng mà nếu tinh ý một chút, cái người con sẽ thấy là đôi khi có những bà con đến nhà ăn cưới hay ăn đám giỗ gì đấy, ăn những cái buổi họp mặt gia đình, thì mẹ phải nuốt ngược nước mắt vào trong khi có người nói là trời, tôi mà có thằng con như vậy, hay tôi có một đứa con như vậy, tôi đuổi cổ nó ra khỏi nhà, tôi không dung túng nó đâu. Đó là một cái sự mất mặt, đó là một cái điều xúc phạm tới sĩ diện và danh dự của gia đình. Thì nếu mà mình chịu thấu hiểu và thông cảm hơn cho bố mẹ một tí xíu á, mình sẽ thấy thật ra là chính bố mẹ mình cũng chịu những cái áp lực từ xung quanh. Đôi khi đó là áp lực từ cái môi trường hàng xóm xung quanh, khi mà cả cái khu phố đó người ta chưa có mang cái tâm trí, mang cái đầu óc và mở lòng với những người trong cộng đồng LGBT. Ai cũng rất là cực đoan với LGBT. Thì cái việc mà bố mẹ mình thông cảm với mình có thể đấy, nhưng mà lại bị áp lực từ rất nhiều người khác. Và khi mà xung quanh họ cứ rỉ rả vào tai họ những cái điều rằng là LGBT là bệnh hoạn, LGBT là những điều bất thường, LGBT là một cái sự sỉ nhục lớn lao đối với gia đình, thì đó là một cái áp lực mà cũng khiến cho bố mẹ phải tìm mọi cách để gò nắng con mình về một cái con đường mà họ nghĩ là đúng đắn, là chính đạo, là được số đông ủng hộ. Bởi vì sao? Chính họ không chịu nổi cái áp lực đó, và họ sẽ nghĩ rằng là con mình cũng sẽ chịu không nổi cái điều này. Vậy thì trong trường hợp mà thật sự là bố mẹ bị cái áp lực đó từ bà con, từ dòng họ, từ những người xung quanh trong cái môi trường sống của mình á, thì anh nghĩ cái hướng giải quyết dành cho bạn cũng vẫn là bạn sẽ phải cố gắng thật nhiều để bạn phải thật thành công. Sau đó có điều kiện tài chính thật tốt và đưa bố mẹ mình lên sinh sống ở một cái nơi khác, ở một cái nơi mà môi trường xung quanh đó họ cảm thấy LGBT là bình thường, ở một cái nơi mà người ta tôn trọng quyền con người, ở một cái nơi mà tất cả mọi người xung quanh đó đều chú trọng vào hạnh phúc thật sự của con người hơn là những cái lời thị phi ở xung quanh.
Thì khi mà bố mẹ sống ở trong một cái môi trường như thế thì mình không cần phải làm gì nhiều cả, chính cái môi trường nó sẽ cảm hóa bố mẹ giùm mình. Vậy thì cái vấn đề đặt ra rằng là mình có thay đổi được cái vấn đề của mình hay không, nó không phụ thuộc vào xung quanh, và thật sự đôi khi cũng không phụ thuộc vào bố mẹ, mà phụ thuộc vào sự nỗ lực của chính bản thân mình. Còn cái điều cuối cùng mà anh cũng nhắc đến trong lá thư này là những người trong giới LGBT thường không có chung thủy, họ ngày đây mai đó cho vui, cho qua một cuộc tình thôi, thì anh thấy có cách nào để cho bạn hiểu được là nó không phải sự thật hoàn toàn không? Có một điều mình phải thừa nhận, đó là những cái cặp đôi trong cộng đồng LGBT, những cặp đôi đồng tính đi chẳng hạn, anh nói đồng tính là cái ví dụ, hoặc là như trường hợp của bạn là những cái cặp đôi đồng tính nam là gay đi, thì nó có một cái vấn đề là mình phải hiểu rõ cái nguyên nhân tại sao nó dễ đến và dễ đi như vậy. Bởi vì không có bị ràng buộc bởi luật hôn nhân gia đình. Bởi vì cái việc kết hôn của họ, cái việc ở chung của họ rất là dễ dàng, và cái việc chia tay của họ cũng không cần phải làm thủ tục ly dị, và cũng không cần phải chia tài sản. Thì chính vì không có sự ràng buộc bởi các nguyên tắc về pháp lý, và không có sự ràng buộc về đứa con máu mủ chung với nhau, cho nên là thường thì các cặp đôi trong cộng đồng LGBT, tất nhiên mình phải thừa nhận một điều là nó dễ tan rã hơn. Còn ví dụ như ở những cái cặp đôi gia đình mà dị tính đi, vợ và chồng đôi khi có thể là ở một cái giai đoạn nào đó họ không còn thật sự là yêu nhau như cái thuở ban đầu nữa, nhưng họ sống với nhau vì trách nhiệm với con, họ còn cái sự ràng buộc với nhau bởi cái sự pháp luật và cái luật hôn nhân gia đình. Cho nên đôi khi là có những cái sức mẻ, có những cái tổn thương lẫn nhau, có những cái thời điểm mà cả hai chán ngán nhau, nhưng họ dễ dàng vượt qua được cái đó để họ lại tiếp tục yêu lại từ đầu, là bởi vì họ còn cái sự ràng buộc đó. Còn đối với những người trong cộng đồng LGBT á, thì đôi khi chỉ vì một vài cái lỗi lầm, đôi khi chỉ vì một cái vài phút mà mình vô tình mình bị rung động hay là cháy cảm nắng đi với một cái người nào đó khác, hoặc là một cái giai đoạn nào đó tự nhiên mình cảm thấy chán với người bên cạnh mình, thì họ dễ dàng rời bỏ nhau lắm, bởi vì không có cái gì ràng buộc họ cả. Và nếu không cố gắng giữ nhau ở cái lúc đó thì họ cũng sẽ dễ dàng buông tay nhau ra thôi, mà tìm một cái niềm vui mới. Thì đó là một cái điều mình sẽ phải thừa nhận là nó có tồn tại trong cộng đồng LGBT. Nhưng khi mà bạn đặt cái câu hỏi với anh rằng là liệu rằng là trong cộng đồng này có cái sự chung thủy hay không, nghĩa là từ sâu kín trong cái tâm hồn của bạn này, bạn muốn có một cái tình yêu lâu dài, một cái tình yêu bền vững, và có thể là anh dự đoán được bạn này cũng sẽ là một người chung thủy, bởi vì một cái người chung thủy họ mới mong muốn có một cái tình yêu chung thủy từ một người khác. Vậy thì anh chỉ muốn nói với bạn một điều rằng là nếu như trong cộng đồng LGBT vẫn còn những người chung thủy như bạn, thì điều đó là những người giống như vậy vẫn còn tồn tại đâu đó rất nhiều ở trong cộng đồng LGBT. Vấn đề là khi chúng ta yêu có thật lòng và chúng ta có tìm được đúng người hay không mà thôi. Còn cái việc mà phản bội, cái việc mà chia ly, cái việc mà cả thèm chóng chán, thì kể cả trong cái thế giới của những người dị tính nó vẫn tồn tại. Nó không có cái gì đảm bảo được rằng là hai người dị tính, một nam một nữ đến với nhau thì sẽ không bao giờ chia ly. Không có gì đảm bảo được rằng là một nam một nữ đến với nhau thì sẽ không có sự phản bội. Vậy thì bạn là một người mà anh nghĩ là chung thủy và mong muốn một cái tình yêu lâu dài, thì chắc chắn trong cái cộng đồng này sẽ cũng còn rất nhiều người giống như bạn mà thôi. Vấn đề là chúng ta có mở lòng và chúng ta có đủ chân thật để chúng ta đến với nhau và tìm được cái người phù hợp với mình hay không. Bạn làm Trinh nhớ tới cái cảm giác những lần đầu tiên mà mình làm cái chương trình giống như vậy đó anh. Mình nghĩ chắc không ai coi. Ai mà còn coi mấy cái chương trình gửi thơ về, thời nay người ta làm email rồi xong rồi người ta làm ca nhạc tưng bừng, ai mà lại ngồi xuống nói chuyện với nhau nửa tiếng đồng hồ rồi ai coi ấy. Vậy mà những cái số đầu tiên nhận được những lời chia sẻ của các bạn là chị làm thêm đi, làm dài lên, tại buổi tối em nghe em mới đi ngủ được, em bị stress, em không có ý chí để mà sống tiếp, hoặc em cảm thấy mệt mỏi về cuộc sống, nhưng mà mọi người nói làm cho em tỉnh dậy. Nói thế thì cuộc sống này nó không có đến nỗi tồi tệ nhỉ. Và em lại có lòng tin là đôi khi mình nghĩ là nó không xứng đáng, nó nghĩ là nó nhỏ bé, nhưng biết đâu có ai đó ngoài kia cần bạn. Và khi mà càng ngày càng nhiều người xem, em lại còn có cảm giác là khi anh em mình chia sẻ nhiều khi không đủ hết, ở dưới mấy bạn lại tiếp tục bình luận chia sẻ thêm cho bạn đó. Bạn ơi, mình nghĩ là trong trường hợp này mình hiểu nè, mình sẽ cho bạn thêm cái hướng giải quyết nè. Mình nói người ta yêu thương nhau quá, đó là mọi người đều có một cái cuộc sống giống nhau đấy mà mình không biết. Thì ra nhiều người như thế, nhiều người cũng có những cái tâm trạng bị bỏ lại như vậy, nhiều người cũng bị bố mẹ nói như vậy, nhưng bây giờ họ sống tốt nè, hoặc là bây giờ họ đã từng có những cái trải nghiệm này. Nếu như chúng ta chịu mở lòng ra sẽ thấy là không phải mình là trường hợp cá biệt đâu. Đúng rồi. Cũng có nhiều người giống như mình, cũng có nhiều người đang đau khổ như mình, và chỉ có điều là họ đã vượt qua cái giai đoạn họ hỏi là họ có phải là người sai không, họ có phải là phiên bản lỗi hay không. Lỗi hay không lỗi chắc là do cách mình chấp nhận mình có phải là phiên bản lỗi hay không. Và tiềm thức rất thông minh đó, bạn nói là bạn là phiên bản lỗi thì nó sẽ tin. Và nó sẽ làm cho bạn trở thành một phiên bản lỗi thật sự, với những hành động đi ngược lại với tất cả sự yêu thương. Và Trinh tin là những gì mà Dược Sĩ Tiến ngày hôm nay chia sẻ
thật sự là những điều rất là khoa học, đi sâu vào tâm lý, triết học về hệ giá trị gia đình, cộng đồng, xã hội, về tình yêu. Và Trinh nghĩ nó không phải là đủ hết, bởi vì chúng ta chỉ có 30 phút một đêm trước khi gà gáy thì còn quá nhiều điều phải tâm tư chia sẻ và còn có cả đời để trải nghiệm nữa. Nên hãy đọc tiếp những bình luận ở bên dưới, rồi sẽ có những người gửi cho bạn những yêu thương, rồi sẽ có những cái vỗ vai, không sao anh từng thấy như vậy, em cũng đã hiểu cái cảm giác đó, rồi mọi chuyện sẽ ổn thôi em, không sao hết. Chỉ cần em hiểu là dù cho người ta có bỏ đi hết, dù cho em là phiên bản lỗi, thì gia đình vẫn là người sẽ yêu em vô điều kiện. Thì em vẫn sẽ là người mong muốn em có những cái hạnh phúc tốt nhất và chung thủy nhất, phải không? Nên bình tĩnh, đâu phải một mình em chống chọi với thế giới đầy ác nghiệt và tàn nhẫn và đầy công kích này đâu. Sẽ có những lối đi nếu chúng ta chịu mở lòng ra. Cảm ơn anh Tiến rất nhiều. Giống như là một cái hộp nến mà em đã chuẩn bị riêng cho anh đó. Trong nó đen bí mật lắm, nhưng mà trong hộp đen nó sẽ là gì nhỉ? Thử mở ra coi, nếu mình chịu mở lòng, mở hộp đen và đừng có bỏ lơ nó, thì nó sẽ là gì đây? Nó là những ngọn nến chưa thắp của Candle House. Mà trên đời này tại sao người ta cần nến anh nhờ? Kể cả khi đã có đèn điện rồi thì nến nó vẫn có một cái giá trị nhất định của nó. Nếu như trước đây á, đèn cầy hay nến nó chỉ có thể là chúng ta nghĩ tới nó như là một cái công cụ dùng để thắp sáng thôi. Thì anh nghĩ khi mà chúng ta đã có đầy đủ ánh sáng từ các thiết bị điện rồi thì nến nó lại thắp lên cái nguồn cảm xúc cho mình. Đó là lý do tại sao mà mình hay thấy là trong các phim ngôn tình lãng mạn thì bao giờ trong các cảnh tỏ tình cũng là một cái bàn ăn với nến. Đầy nến. Và đặc biệt là trong show của Liêu Hà Trinh thì bao giờ anh cũng thấy rất là nhiều những ngọn nến lấp lánh. Bởi vì ngọn nến nó mỏng manh lắm, nó thắp lên sáng đấy, nhưng mà cũng rất là dễ tắt. Thì cái điều đó là để mà một cái ngọn nến nó có thể sáng được và nó có thể giữ vững được cái độ sáng của nó thì nó cũng cần cái sự bảo bọc yêu thương của nhiều người. Và anh nghĩ rằng là show của Hà Trinh cũng có ý nghĩa như vậy. Giống như là Trinh kêu cái việc mà người ta xuống, các bạn ấy xuống đọc cái comment để thấy được rằng là sẽ có nhiều người xem cái show này đồng cảm với bạn. Và biết đâu bạn cũng sẽ thấy được rằng là trong cái cộng đồng LGBT cũng có rất là nhiều người đã từng trải qua và họ đã đạt được những cái kết quả tích cực rồi, để bạn cảm thấy bạn vui hơn. Thì chính anh cũng vậy, khi mà anh ra những cái sản phẩm anh cũng rất là thích đọc comment của khán giả. Bởi vì có những cái comment họ phê bình mình, nhưng mà trên cái chiều hướng xây dựng, và họ có những cái quan điểm nhìn nhận mà mình nói thật sự là không biết bạn này bao nhiêu tuổi mà bạn viết những cái comment và những cái quan điểm mà mình phải học hỏi, và mình thật sự phải kính phục các bạn. Cho nên là nếu như mà chúng ta gặp những cái comment mà ném đá một cách vô tội vạ, không lý lẽ, không văn minh, thì chúng ta cứ đơn giản là chúng ta next qua thôi. Nhưng đối với những cái comment mà thật sự đóng góp cho chúng ta trên cái khía cạnh xây dựng á, hoặc là những cái comment mà đồng cảm chia sẻ, thì đó thật sự là những cái điều mà vô cùng quý báu. Bởi vì đó là cái tình cảm giữa những con người với nhau. Có thể là chưa bao giờ thấy mặt nhau, giống như là Trinh với Tiến chưa bao giờ được gặp cái bạn viết lá thư này, nhưng mà khi đọc thì chúng ta có những cái sự đồng cảm, và chúng ta biết được rằng là có những người như thế đang cần mình, và cũng có những người như thế có thể là đang giống mình và gặp những cái vấn đề như mình. Vậy thì mình không có lẻ loi. Có thể là với bạn cảm thấy là bạn là một phiên bản lỗi, bạn cảm thấy bạn là một cái điều gì đó nó xấu xa lắm, hay là bạn không dám chắc được rằng tương lai của bạn sẽ hạnh phúc, là có thể bởi vì bạn chưa có mở lòng để bạn không biết được là, và không tiếp xúc được với nhiều người giống như bạn. Bạn có thể cũng chưa có dành đủ thời gian để bạn thấy được rằng là có nhiều người cũng đã từng như bạn và bây giờ họ đang có hạnh phúc rồi. Nếu buồn quá thôi, mua hộp nến Candle House về thắp cho tĩnh tâm lại, và không ai che chắn cho mình để nến mình đừng có tắt thì mình tự che. Đúng vậy. Và nến tắt rồi mình mua cái nến mới. Nói chung phải để cho cái ngọn lửa trong lòng em, nó dù là một ngọn nến le lói thôi, nó vẫn phải còn. Đừng tắt hết nha. Cái này là cái gì nhỉ? Dạ, đây là tinh dầu đó. Là mình sẽ bỏ vào nến đúng không? Dạ, không, nến thì mình đắp riêng, mà tinh dầu là mình sẽ cắm cái cây vô vậy nè anh. Nó sẽ thơm cả phòng mình, về mình thư giãn thoải mái. Em tặng quà cho anh rồi đó, anh tặng quà cho em đi. Trinh muốn anh tặng gì nha? Anh thì em biết là anh có thể hát opera được nè, anh đóng phim được nè, anh viết sách được nè, anh tư vấn về khoa học được nè, về hóa học anh viết cũng rất là tốt. Nhưng em nghĩ là không gian đêm nay bạn cần vỗ về như là một cái vỗ lưng bằng âm nhạc. Vậy thì chắc là anh sẽ chọn một cái bài nào nhẹ nhàng một chút, và chắc là cũng có cái gì đó giống với bạn. Anh nghĩ là một bài hát mang tên là Sợ Yêu đi. Cũng giống như bạn là bạn không dám thổ lộ, bạn không dám yêu bởi vì không biết mình có hạnh phúc hay không. Thì cái bài hát này có thể là một cái gì đó anh chia sẻ với bạn để bạn cảm thấy đồng cảm hơn ngày hôm nay, cho phép mình yếu đuối thêm một đêm nay nữa, và ngày mai bạn sẽ phải mạnh mẽ hơn để mà chống chọi lại với cả thế giới và nỗ lực nhiều hơn để có một cuộc sống hạnh phúc hơn trong tương lai. Mình vô cái đó mình sợ yêu nha. Cảm ơn anh rất nhiều.
Cảm giác trong anh lúc này chẳng dám yêu ai thật lòng, vì những tổn thương đã làm tim thôi rung động. Giờ những đổi thay bất ngờ, giờ những đam mê dại khờ, rồi nhận ra hạnh phúc chỉ là mơ. Thật khó để anh chấp nhận và xóa đi bao ngại ngần, dù có đôi khi tiếng yêu đã đến thật gần. Giờ những yêu thương trong tàn, giờ phút giây ta vội vàng, rồi ngày mai lại trách nhau phũ phàng. Sợ lắm khi yêu một ai quá nhiều, mình chẳng nhận ra những điều mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi lý trí. Sợ lắm khi yêu rồi quay trở lại, rồi những cảm giác lớn dại. Giờ người ta thấy anh thương hại nên mới quay lại. Em hãy là chính mình. Em không cần biết nữa, sâu quá chẳng ai tin. Em không cần cố nữa, yêu thật chẳng ai tin. Mệt mỏi thì mình nghỉ, ăn tử tế đàng hoàng. Giường của mình ngủ, mặc sức mà thênh thang. Đừng kiếm ai kể khổ, nghe đó có hiểu đâu. Chỉ có mình biết chỗ nào chảy được sâu. Cảm giác trong anh lúc này chẳng dám yêu ai thật lòng, vì những tổn thương đã làm tim thôi rung động. Sợ những đổi thay bất ngờ, sợ những đam mê dại khờ, rồi nhận ra hạnh phúc chỉ là mơ. Thật khó để anh chấp nhận và xóa đi bao ngại ngần, dù có đôi khi tiếng yêu đã đến thật gần. Vẫn yêu thương trong tàn, giờ phút giây ta vội vàng, rồi ngày mai lại trách nhau phũ phàng. Sợ lắm khi yêu một ai quá nhiều, mình chẳng nhận ra những điều mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi lý trí. Sợ lắm khi yêu rồi quay trở lại, sợ những cảm giác lớn dại. Sợ người ta thấy anh thương hại nên mới quay lại.